Xin chào bạn, mỗi khi chúng ta sử dụng laptop thì có rất là nhiều cái trường hợp hy hữu có thể xảy ra. Một trong số đó là cái trường hợp mà chúng ta không thể nào điều khiển được cái âm thanh ở trong máy. Máy nó sẽ không phát ra âm thanh mặc dù là chúng ta làm bất cứ điều gì. Tuy nhiên thì trong video hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn những cái cách cực kỳ đơn giản để có thể là kiểm tra cũng như là sửa những cái lỗi liên quan đến âm thanh ở trên máy tính các bạn nhé. Làm thế nào thì bây giờ chúng ta cùng bắt đầu. Cái cách đầu tiên mà mình muốn chia sẻ với các bạn đó là các bạn hãy khởi động lại máy. Cái việc tắt máy cũng như bật lại rất đơn giản thôi, các bạn chỉ cần ấn vào cái cửa sổ phía bên trái dưới, chọn vào cái phần power đây và chọn restart lại là được. Sau thời gian khởi động lại máy mà chúng ta vẫn chưa hoạt động được cái mục âm thanh của chúng ta thì chúng ta sẽ làm như sau. Các bạn hãy ấn vào cái phần volume ở đây, đó, ấn một lần một chuột trái, kiểm tra xem là cái phần ở bên này nó có bị khóa âm thanh hay không. Đó, như này là cho thủy cầm này bật lên là nó sẽ là âm thanh. Nếu mà chúng ta đã chỉnh được cái âm thanh ở đây rồi mà vẫn chưa được thì sẽ ấn chuột phải vào đây và chúng ta sẽ chọn Open Volume Mixer. Đó, ở đây thì nó sẽ có hiện toàn bộ những cái ứng dụng cũng như là cái giao diện của chúng ta còn đang sử dụng âm thanh. Ví dụ như bạn nào mà đang sử dụng trình duyệt cốc hay là Chrome mà để những cái video hay là nhạc thì nó cũng sẽ hiện ở đây. Chúng ta sẽ kiểm tra toàn bộ những cái loa ở phía dưới này. Đó, và cho chuyển sang cái chế độ là màu xanh hoàn toàn, không có dấu chấm đỏ là tắt loa như này. Như vậy thì chúng ta sẽ có thể là nghe toàn bộ âm thanh ở trên máy chúng ta một cách bình thường sau khi mà bật cái toàn bộ cái loa nó lên. Rồi, và nếu các bạn làm được cái bước này mà máy chúng ta vẫn không thể phát âm thanh thì có khả năng là cái driver ở trong máy các bạn sẽ bị vấn đề. Thế là chúng ta sẽ kiểm tra một cách như sau nhá. Vẫn tiếp tục ấn chuột phải vào phần loa ở đây, chọn sound này. Chúng ta sẽ chọn vào phần playback. Đây thì sẽ cho phép chúng ta kiểm tra xem là hai cái loa ở bên trái phải hoặc là cái loa máy tính cho hoạt động tốt hay không. Chúng ta sẽ ấn chuột phải vào đây, chọn test. Rồi, đến cái bước này là cái bước cực kỳ quan trọng rồi. Nếu mà nó vẫn không phát âm thanh sau khi chúng ta test thì chúng ta sẽ phải vào kiểm tra driver cụ thể trong máy. Chúng ta sẽ làm như sau. Đầu tiên các bạn ấn vào cái phần tìm kiếm trong máy chúng ta, chọn this PC như là trên máy tính này, và ấn chuột phải và chọn Properties. Ở đây sẽ có một mục là Device Manager. Đó, và chúng ta sẽ kiểm tra ở trong cái phần này. Cái phần quan tâm nhất sẽ là cái phần Sound and Video. Thì với những cái máy nào mà nó đang như máy mình đang hoạt động rất là bình thường thì nó sẽ không có cái phần nào ghi là dấu chấm than cả. Còn nếu mà driver âm thanh của máy các bạn bị hỏng thì nó sẽ có một cái phần dấu chấm than ở đây. Để khắc phục chúng ta sẽ chuột phải vào, chúng ta sẽ update và sửa. Ở ngay trong cái mục này sẽ có. Sau khi mà đã làm được cái bước này, fix xong toàn bộ những cái driver thì máy chúng ta thường thì sẽ hoạt động bình thường. Với những máy nào các bạn mà bị đến bước này mà vẫn không hoạt động được cái loa thì rất có khả năng là loa chúng ta đã bị hỏng rồi. Các bạn có thể kiểm tra cái phần cứng ở trên máy tính, ví dụ như jack cắm loa này, jack cắm tai nghe hoặc là cái khe loa xem có bị bẩn bụi gì không. Và nếu mà trong cái trường hợp mà chúng ta bị hỏng phần cứng liên quan đến loa hay là jack cắm thì các bạn nên mang đến kỹ thuật viên để có thể là những người đó có chuyên môn sẽ kiểm tra và hỗ trợ chúng ta trong cái việc là sửa chữa cũng như thay thế. Còn những cái gì mà chúng ta có thể làm được ở trên máy tính hoặc là làm được phần mềm vừa xong mình đã chia sẻ hết tất cả với các bạn rồi. Và hy vọng là cái video sẽ giúp ích cho các bạn trong cái việc là có thể là kiểm tra được cái âm thanh trong máy các bạn và các bạn có thể là tự sửa lỗi để cho nó hoạt động một cách trơn tru hơn. Video của Vietech 88 đến đây là kết thúc. Nếu các bạn thấy nó hữu ích, ấn like cũng như chia sẻ với bạn bè của mình nhé. Ấn đăng ký kênh YouTube của Vietech 88 để tiếp tục xem những cái video về thủ thuật cũng như mẹo hay máy tính như thế này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.